Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Tết Đoan Ngọ sắp đến thì những món như là xôi giò hay là cơm rượu mình rất là thường làm. Thì hôm nay Diễm chia sẻ cách nấu món xôi giò sầu riêng. Làm sao để cho xôi giò mình nấu cái hạt xôi nó tơi nè và thiệt là thơm mùi sầu riêng. Cách nấu nhanh đơn giản, xôi để sang ngày dẻo mềm không bị khô. Thì bây giờ mình cùng vào bếp nấu món xôi giò sầu riêng với Diễm nha. Đậu xanh là phần nguyên liệu mình đi chuẩn bị trước. Ở đây Diễm có 200g. Đậu xanh này mình mang đi mình vo rửa cho thật là sạch nha. Mình sẽ vo đậu xanh từ 2 cho tới 3 lần cho tới khi mà mình thấy cái nước vo đậu xanh nó trong nó không còn đục nữa là được. Rồi bây giờ mình mang đi ngâm. Thì để ngâm cho nhanh Diễm cho vào đây 700ml nước ở nhiệt độ phòng, tức là nước không nóng cũng không lạnh. Tiếp theo là 300ml nước sôi. Như vậy thì mình được cái hỗn hợp nước ấm. Mình sẽ ngâm cái đậu xanh này trong khoảng thời gian là từ 3 cho tới 4 tiếng. Còn nếu mà mình không có thích pha nước ấm như vậy thì mình có thể ngâm đậu xanh qua đêm bằng nước ở nhiệt độ phòng ha. Qua đêm là ít nhất phải 8 tiếng nha. Tại vì đậu xanh này mình sẽ mang đi hấp chứ không phải nấu. Vì vậy nó cần có cái độ mềm và hút nước đủ cho đậu xanh nó chín và có cái độ bùi, không có bị khô. Đây là đậu xanh Diễm ngâm được 3 tiếng. Mình phải kiểm tra. Mình thấy cái hạt đậu nó nở nè. Và mình cầm thấy nó căng mọng. Như vậy thì mình mới mang mình đi hấp ha. Mình sẽ đổ đậu xanh ra một cái rây cho thiệt là ráo nước nha. Vắt ráo nước rồi mình nên để ở đây. Mình đợi 5 phút. Sau 5 phút thì mình sẽ cho 1/2 muỗng cà phê muối vào. Giúp cho đậu xanh nó đậm đà hơn. Mình rải đều ra rồi mình xóc cái đậu này lên cho muối nó đều ha. Rồi bây giờ mình mang đi hấp. Thì Diễm dùng cái sửng tre, Diễm lót một cái tờ giấy nướng bánh có cắt lỗ như vậy nè. Mình cho hết cái 200g đậu xanh này vào mình hấp luôn. Đậu xanh hấp thì rất là nhanh, mình chỉ cần trải đều lên cái sửng hấp Diễm sử dụng cái sửng hấp tre này nó có đường kính là 28cm nha. Hấp đậu xanh thì mình sẽ hấp từ lúc nước chưa có sôi. Đó, mình bắt lên bếp rồi lúc này mình mới bật lửa lên nha. Mình hấp từ cái lúc nước nguội như vậy thì đậu xanh nó sẽ chín đều hơn là nước sôi mình cho đậu vào mình hấp thì có thể cái phần đậu bên dưới nó chín nhão nó không có ngon. Đó, khi mà mình nghe nước nó sôi sùng sục lên, mình mở nắp ra mình thấy hơi nước nó tỏa nhiều như vậy nè. Thì lúc này mình mới hạ xuống cái lửa trung bình và mình hấp trong khoảng thời gian 10 phút là Diễm thấy đậu xanh nó chín ngon. Mình cũng nên kiểm tra ha. Đối với cái sửng tre này và cái bếp điện từ thì Diễm hấp 10 phút. Sau 10 phút mình mở ra, mình xem những cái hạt đậu mà nó chín kỹ thì nó màu trắng ha. Trong khi những cái hạt đậu nó vừa chín tới thì nó màu vàng. Mình nên kiểm tra những cái hạt đậu mà màu vàng đậm mình bóp mình thấy nó mềm và nó bùi như vậy nè, là đậu xanh mình đã hấp chín đạt. Nhắc ra khỏi bếp thì bây giờ mình để cho đậu xanh này nguội ha. Diễm muốn nấu liền vì vậy Diễm sẽ lấy cái cây quạt nhỏ đó, Diễm thổi cho đậu xanh nó mau nguội, rất là nhanh luôn. Khoảng thời gian chừng 7 cho tới 10 phút thì cái đậu xanh này nó đã nguội. Lưu ý là nó phải nguội hẳn thì mình mới mang mình đi xay hoặc mình giã nhuyễn nha. Để nhanh thì Diễm cho vào cái cối xay này. Mình dùng cái lưỡi dao bằng sắt ha. Với lượng đậu xanh này thì Diễm xay làm 2 lần. Và mình cứ xay mình nhấp mình thả. Nếu mà mình thấy giống như đậu xanh nó bị động lại đó thì mình mở nắp ra và mình trộn, mình đảo đều lên giúp cho cái máy đó nó xay được dễ dàng thì đậu xanh nó sẽ nhuyễn mịn hơn. Mình xay càng nhuyễn mịn thì đậu nó bám đều vào trong cái hạt xôi hơn. Đó, Diễm quay gần cho mình xem, thế là như vậy. Vậy là mình đã xong đậu xanh rồi, để sang một bên. Bây giờ mình đi chuẩn bị nếp. Nếp thì mình cần 500g. Và Diễm thấy mình nên sử dụng nếp cái hoa vàng ha, tức là nếp hạt tròn Diễm sử dụng cái hiệu này, hiệu 2 con gấu trúc ha. Mình cũng có thể sử dụng nếp hạt dài, nhưng mà Diễm thấy với cách nấu nhanh mình cần xào nếp thì mình nên sử dụng nếp hạt tròn thì cái hạt xôi nó sẽ ít có bị bể hơn. Mình mang nếp này mình đi vo từ 2 cho tới 3 lần nước cho sạch nha. Tới khi mà mình thấy nước trong như vậy nè. Rồi bây giờ Diễm mới xả nước ở nhiệt độ phòng, không nóng cũng không lạnh. Diễm ngâm nếp trong vòng 30 phút. Để ở đây, bây giờ mình đi chuẩn bị sầu riêng.
Sầu riêng á, thì Diễm mua cái loại đông đá như vậy ha. Trong một hộp á, thì nó sẽ có 2 cái gói như vậy. Một gói á, nó khoảng 230g. Mình sử dụng một gói ha. Và mình để cho nó tan mềm. Rồi Diễm múc ra đây là 150g để mình cho vào trong phần nếp. 150g này là sầu riêng không có hạt ha. Phần sầu riêng còn lại á, mình để dành sang một bên. Tí xíu nữa lúc cuối cùng á, mình cho vào mình hấp để cho cái xôi mình nó sẽ có cái mùi sầu riêng đậm hơn. Để cho xôi béo hơn thì Diễm sử dụng nước cốt dừa ha. Nếu mà mình không thích nước cốt dừa thì mình sử dụng nước thường cũng được. Mình sử dụng hết một lon như vậy luôn. Nó là 165ml. Rồi bây giờ mình mang cái hỗn hợp này mình xay cho thật là nhuyễn mịn luôn. Như vậy thì cái hạt xôi khi mà mình làm xong nó mới tơi ha. Chứ nếu mà mình để nguyên miếng sầu riêng thì cái hạt xôi nó dễ bị vón cục lại thành những cái cục to, nó không có tơi. Nếp sau khi ngâm được 30 phút thì mình sẽ đổ ra một cái rây cho nó thiệt là ráo nước nha. Đó, Diễm dắt ráo ra như vậy. Rồi mình đợi 5 phút rồi mình hãy mang mình đi nấu. Để nấu nhanh thì Diễm sẽ cho cái phần nếp đã ngâm này vào trong một cái chảo. Rồi mình lấy cái hỗn hợp nước cốt dừa và sầu riêng hồi nãy mình vừa xay đó, mình cho hết vào luôn. Sau khi cho vào rồi thì mình dùng cái cây quýt bột đó, mình sẽ trộn cho cái hỗn hợp sầu riêng nước cốt dừa này nó thấm đều hết vào trong những cái hạt nếp nha. Diễm lưu ý là nó phải thiệt là đều. Rồi mình mới bắt lên bếp và mình xào cho cái nước cốt dừa và sầu riêng nó thấm vào trong hạt nếp. Mình sẽ để cái lửa lớn nhất để mình xào cái nếp này. Đảo thiệt là đều tay ha. Khi bắt đầu mình nghe cái tiếng xèo xèo, đó là bắt đầu nước cốt dừa nó sôi. Mình vẫn để lửa lớn luôn và đảo thiệt là nhanh tay cho tới khi mà mình thấy không còn cái nước cốt dừa và hạt nếp nó hơi khô ráo. Đó, lúc mình đảo có thể mình thấy giống như là cái hạt nếp nó hơi cháy tí xíu, tại vì có phần sầu riêng nó ngọt đó. Mình vẫn tiếp tục mình đảo nha. Thời gian Diễm có canh thì nó khoảng 4 cho tới 5 phút. Đó, nó cháy như vậy nè. Mình thấy nó khô ráo thì mình nhắc khỏi bếp ha. Nhắc khỏi bếp thì mình tiếp tục mình đảo khoảng thêm 1 cho tới 2 phút nữa nha. Tại vì lúc này cái chảo nó rất là nóng á. Để cho hạt xôi nó tơi, khi mà nấu chín xong thì mình xào cho nó khô ráo ha. Nhưng mà đừng có xào kỹ quá thì cũng làm cho hạt xôi nó bị khô khi để nguội. Lượng đậu xanh bây giờ Diễm sẽ cân ra đây là 150g. 150g đậu xanh này mình sẽ để lại tí xíu nữa mình cho vào sau. Lượng đậu xanh còn lại như vậy thì mình cho hết vào trong cái chảo nếp luôn. Rồi bây giờ mình sẽ trộn cho đậu xanh và nếp nó thật là đều. Diễm thấy mình nên dùng đôi đũa này nè, mình trộn nó sẽ dễ đều hơn là mình dùng cái cây phết bột ha. Đó, mình vừa trộn mình giống như mình tơi, mình xới nó ra cho đậu xanh nó bao đều hết vào nếp. Sau khi mình thấy đậu xanh và nếp nó thật là đều thì mình mang mình đi hấp. Diễm cũng lấy cái sửng tre đó, có đường kính là 28cm, Diễm lót bên dưới là một cái tờ giấy nướng bánh. Rồi mình trải cái phần nếp này ra thật là đều. Mình dùng cái cây trộn bột đó, mình tạo thành những cái rãnh như vậy cho hơi nước nó tỏ đều, giúp xôi nó chín kỹ hơn. Rồi mình sẽ mang đi hấp. Hấp xôi thì mình sẽ hấp ở cái nước sôi nha. Mình đợi cho cái nồi nước thật là sôi thì mình cho cái sửng lên. Rồi mình sẽ hạ xuống cái lửa trung bình và mình hấp trong khoảng thời gian là 20 phút. Thường nửa ký nếp thì Diễm thấy hấp 20 phút là chín ngon. Nếu mà mình xài 300g nếp thôi thì mình hấp 15 phút là đủ. Mình nên kiểm tra nha. Sau 20 phút Diễm mở ra, Diễm xới lên, Diễm thấy cái phần xôi ở trên hay là ở dưới nó đều chín rất là ngon rồi. Thì bây giờ mình mới nhắc khỏi bếp ha. Mình hấp cái lần đầu tiên này mình lưu ý là mình hấp cho xôi nó chín luôn, chứ không phải là chín phân nửa nha. Nhắc khỏi bếp thì bây giờ mình sẽ dùng đũa nha, mình đảo cho xôi nó nguội. Lúc này thì Diễm thấy mình chỉ nên đảo, mình không có nên dùng quạt ha, tại vì quạt dễ làm cho cái hạt nếp nó bị khô. Nguội là bắt đầu mình thấy cái hạt xôi nó sẽ tơi ra. Còn ấm tay tí xíu cũng được. Bây giờ mình sẽ cho ra một cái mâm hoặc là một cái vỉ lớn rồi bây giờ mình đeo bao tay vào và mình tơi cái hạt xôi. Mình vừa dò ha, và mình đảo thiệt là đều thì tự động xôi nó sẽ tơi ra. Khi mà mình thấy xôi nó đã nguội hoàn toàn
và nó tơi á, thì bắt đầu mình mới lấy cái phần đậu xanh còn lại là 150g á, mình cho vào. Lưu ý là xôi nó phải nguội nha, tại vì nếu mà bây giờ xôi nó còn ấm mình cho đậu xanh này vào nó sẽ dễ bị nhão đó, nó không có còn tơi ra thành từng hạt nữa. Trộn cho thật là đều đó, cho tới khi mà mình thấy đậu xanh á nó hòa đều trong dưới phần nếp thì bây giờ mình mới cho đường. Đường á, thì mình nên sử dụng đường cát nhuyễn cho nó dễ tan nha. Diễm sử dụng là 60g, tại vì cái này là xôi giò sầu riêng nên mình sẽ nêm cho nó có cái vị ngọt tí xíu. Cho đường vào thì mình cũng trộn lên cho thật là đều. Thì lúc mình trộn lên như vậy á, đường nó chưa có tan đâu, vì vậy mình sẽ mang đi mình hấp thêm một lần nữa thì đường nó mới tan, nó thấm vào trong cái hạt nếp được. Diễm sử dụng lại cái sửng hồi nãy mình hấp đó, tờ giấy cũ mình xài cũng được luôn nha. Mình cho hết cái phần xôi này vào trong cái sửng hấp, rồi mình tạo thành những cái lỗ tròn như vậy để mình lấy cái phần sầu riêng hồi nãy mình chừa lại đó, mình cho vào. Như vậy thì giúp cho xôi á, nó sẽ đậm cái mùi sầu riêng hơn. Lượng sầu riêng còn lại này thì nó khoảng 80g á. Rồi mình tiếp tục mình cho lên cái nồi nước sôi á, mình hấp. Thời gian hấp á, thì 10 phút á, là Diễm thấy vừa đủ. Mình để lửa trung bình ha. Với cách hấp 2 lần như vậy vừa giúp cho cái hạt xôi nó được chín kỹ, mình để được lâu hơn, nó sẽ mềm hơn nữa và đậm cái mùi sầu riêng hơn. Sau 10 phút á, thì mình cũng nhắc khỏi bếp. Và lúc này á, những cái sầu riêng này mình sẽ múc ra mình để riêng ha. Tại vì nếu mà mình để nguyên như vậy mà mình trộn chung á, sẽ làm cho cái xôi nó bị dính lại với nhau, nó không có tơi ra. Khi mà mình ăn á, mình có thể múc cái phần sầu riêng này mình trang trí kế bên. Còn nếu mà mình có cái sầu riêng mà nó nguyên một múi luôn á, thì mình để nó lại càng hấp dẫn. Rồi mình dùng đũa đó mình tơi cái hạt xôi ra. Khi mà mình thấy xôi nó đã nguội bớt rồi đó thì mình đeo bao tay vào và mình cũng giò. Như vậy giúp cho cái hạt xôi nó tơi hơn. Do có sầu riêng á, vì vậy mình thấy hạt xôi đó nó tơi, nhưng mà giống như là nó không có rõ từng hạt như là mình nấu xôi bò bình thường ha. Nhờ có sầu riêng á, vì vậy xôi rất là thơm, đồng thời hạt xôi dẻo mềm, mình để sang ngày vẫn ngon. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em nấu được món xôi giò sầu riêng thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.